Bảo hộ đơn sơ, lặn hàng giờ dưới đáy biển là cách những người đàn ông này mưu sinh hàng ngày. Mỏ vịt hay còn gọi là sò mỏ vịt được xem là món quà của biển cả, nhưng việc khai thác chúng không hề dễ dàng. Cái vỏ nó bén ghê lắm nè, ví dụ mình băng vậy á thì nó không có đứt chỗ này mà nó đứt qua mấy anh đây, thì bởi vậy xuống dưới thì phải bắt cho kỹ, chứ mà yêu cầu sơ ý mình lỡ sơ ý cái là đứt liền, lỡ sơ ý đứt thường lắm, đứt dữ lắm, móng rồi bát thế nó mòn. Một ngày của anh Phạm Hồng Thái thường bắt đầu từ lúc mặt trời còn chưa tỏ rạng. Dòng họ này đâu có ai xuống biển đâu, chỉ có mình anh trôi nổi dữ lắm mình mới lội xuống tới biển. Tại mình ruộng đất đồ ít thì mình sống người biển từ thời nhỏ lận. Hồi lúc mà mới 16, 17 tuổi là anh sống người biển rồi. Anh đi cào rồi về làm nghề này. Nghề lặn này nay cũng 10 năm, 12 năm rồi. Tùy theo thời điểm là thí dụ hổm thì mình bắt con hào, con giòm, rồi con thu hài, tùy theo mùa. Như mùa này bắt con thu hài cũng được, nhưng mà cái đầu ra của nó ít quá anh không có làm được. Tại vì cái nguồn thu nhập của mình không có được nhiều, không có bằng đi làm con mỏ vịt này. Con mỏ vịt này làm nó số tiền nó được nhiều hơn. Anh trang bị sự bảo hộ tối thiểu, đôi giày vải, bộ đồ lặn, vài lớp quần áo mỏng giữ cho cơ thể khỏi lạnh dưới cái nước hàng giờ liền, bịt kín các đầu ngón tay bằng băng cá nhân, 2 lớp bao tay nhựa và một đôi giày vải. Đồ bảo hộ mình lặn cho nó ấm á. Chứ còn ở đây thì vùng biển ở đây không phải đồ lặn như ngoài kia. Ở ngoài miền ngoài qua đồ lặn của nó tới 5 ly, còn mình đây có 2 ly rưỡi, 3 ly. Cuối cùng, anh hoàn thiện bộ đồ nghề của mình bằng chiếc kính lặn, một chiếc giỏ bằng lưới dài hàng mét và chiếc đai sắt nặng hơn 30 kg để giữ cho cơ thể chìm dưới nước. Ngậm chiếc ống thở nối liền với máy tạo dưỡng khí gắn trên ghe, họ lao mình xuống nước. Mình xuống mình sử dụng bàn tay mình để mình bươi đất mình bắt. Mình mang bao tay trang bị đồ đàng hoàng rồi mình xuống dưới mình bươi đất lên mình bắt, nó nằm dưới đất. Khoảng 30 phút sau, người thợ đầu tiên đã ngoi lên với một giỏ đầy ắp mỏ vịt. Hôm nay, những người thợ lặn gặp may. Bình thường, họ phải trầm mình dưới nước hơn 1 giờ đồng hồ mới vớt được một giỏ đầy mỏ vịt. Ngồi nghỉ vài phút và tranh thủ hút điếu thuốc để làm ấm cơ thể, anh lại nhanh chóng quay xuống biển. Bất chấp những rủi ro có thể xảy ra bên dưới làn nước ngầu đục, anh Thái cho rằng công việc này không quá nguy hiểm. Nguy hiểm thì nó không có nguy hiểm, thì nó cũng có hơi vất vả, chứ nguy hiểm thì nó không có nguy hiểm. Tại vì vùng biển này mình thợ lặn nói thì ngay thợ lặn thì vùng biển này thì nước thì nó không có được sâu luôn. Nó nằm tầm chừng 7 mét, 6-7 mét à. Chứ còn vùng kia thì ta tới chục mười mấy mét, nó nguy hiểm nhiều. Còn vùng mình đây chỉ có 5-7 mét này không có độ nguy hiểm. Nhưng mà có cái thì mình bắt thì nó lạnh lẽo thì nó có vất vả thì có vất vả, chứ còn nguy hiểm không có. Sau khoảng 4 tiếng, chiếc ghe nhỏ đã chất đầy hơn 1 tấn mỏ vịt. Đó cũng là lúc những người thợ lặn trở về bờ để kịp giao cho các thương lái đã chờ sẵn. Mùa này, mỏ vịt đang có giá. Mỗi kg mỏ vịt được bán ngay tại bến với giá khoảng 17.000 đồng, gần gấp đôi so với năm trước. Các tiểu thương sau khi phân loại có thể bán lẻ với giá 25 đến 30.000 đồng 1 kg. Để cho đẹp đẹp nha em. Thằng anh đi bán cấp tỉnh miền Tây. Đủ rồi. Đi kèm với giá cao là sản lượng mỏ vịt trong tự nhiên ngày càng vơi dần. Chúng tôi không tìm thấy bất cứ thống kê nào cho riêng loài nhuyễn thể này, nhưng có thể thấy chúng không chỉ xuất hiện tại các bờ biển phía Nam
như Gò Công, Bến Tre hay Long Sơn, Vũng Tàu, mà còn có cả ở một số vùng biển phía Bắc như Cát Bà, Hải Phòng. Ưa môi trường cát pha bùn, mỏ vịt thường được bao bọc bởi một lớp ngoài đen đúa, không hấp dẫn như những loài nhiễm thể có hình dáng tương tự như chêm chép, móng tay hay tu hài. Nên trước đây, mỏ vịt rất ít được khai thác để làm thức ăn. Nhưng khi lượng tôm cá ngoài tự nhiên vơi dần, nhiều loài đã nhanh chóng được bổ sung vào thực đơn của con người. Mỏ vịt là một trong số đó. Chỉ cần ngâm vài phút trong nước vôi ăn trầu pha loãng hoặc chần với nước sôi, mỏ vịt sẽ nhanh chóng chuyển sang màu trắng ngà. Thịt của chúng cũng thơm ngọt và dai hơn nhiều loại hải sản khác. Nên ngoài các món ăn chơi, mỏ vịt còn có thể dùng để chế biến thành các món ăn cơm như mỏ vịt xào xả ớt, nấu canh, nấu cháo bòi, nhúng bột chiên hay thậm chí là đổ bánh xèo. Số người tham gia đánh bắt loài nhuyễn thể này vì thế cũng ngày càng nhiều. Con này thì ở vùng biển mình là coi như là nó là coi như là cái nguồn thiên nhiên, tự nhiên tự nó sinh chứ không có là cái gì hết. Nhưng mà có cái là năm nay nó bị thất thu nhiều quá, năm nay chết quá chết, năm nay bị nuôi hào quá chết quá chết. Cũng như hồi trước làm một bữa anh làm vô là phải là trên ghe hết, nếu mà 4 người làm ít nhất cũng phải làm 1 tấn. Nhưng mà giờ này mình làm chỉ còn có 500 kg thôi, nó mất hết một nửa. Với nhiều người, nghề bắt mỏ vịt đã qua thời hoàng kim, không còn mang lại nguồn lợi lớn như trước. Ngay cả các con của anh Thái cũng không muốn tiếp nối công việc vất vả của cha mình. Nhưng với anh, đây là công việc để giúp anh chăm lo tốt cho gia đình và anh sẽ tiếp tục theo đuổi khi còn đủ sức. Công việc này thì anh thấy nó thu nhập cũng ổn, nhưng mà 2 đứa con anh thì tương lai chắc không có theo nghề này được. Chắc có thể nó đổi nghề, tại vì nó không có đam mê. Làm cái nghề phải đam mê, yêu nghề làm mới được tiền. Chứ còn làm nghề giờ sắm ghe thì quá trời ghe nhiều lắm. Nhưng mà ta cũng điều đậu không đây, dàn ghe lặn nè, đậu không, đâu ai đi làm đâu. Mình phải yêu nghề, rồi 2 nữa là mình cũng phải khách hàng mình cũng phải chăm sóc đàng hoàng mới được, là người ta mới đi mến mình, người ta mới lấy đồ của mình được, là mình mới có đi làm được. Chứ giờ em đánh ghe ra em làm vô bán cũng đâu ai mua đâu. Mình phải, tại em sống nay 10 mấy năm, anh làm nghề này 10 mấy năm mà đâu có nói trước được. Giờ làm tới chừng nào tới chứ. Làm chừng nào hết nổi nghỉ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem hết video này. Mong bạn tiếp tục ủng hộ chúng tôi bằng cách để lại bình luận bên dưới, nhấn like và đăng ký theo dõi kênh. Chúng tôi sẽ nỗ lực để mang đến những video ngày càng thú vị hơn. Xin chào và hy vọng sớm gặp lại bạn.